Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong Đấu La Đại Lục, như vậy, sau hành trình 5 năm phát sóng, tập cuối Đấu La Đại Lục đã tới rất gần. Và để kỷ niệm hành trình dài phát sóng, sau khi kết thúc tập 263, chúng ta sẽ đến với tập cuối là bản chiếu rạp với thời lượng ước chừng sẽ vào khoảng 1 giờ 30 phút hoặc có thể là hơn. Lịch chiếu cụ thể hiện tại nhà sản xuất vẫn chưa công bố, thế nhưng họ vừa tung ra trailer cực hot về Đường Tam với hai thần vị Hải Thần và Tu La Thần khiến người xem không khỏi nóng lòng chờ đợi. Và để biết trailer cùng diễn biến trong tập cuối sẽ như thế nào, vậy thì ở video này chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút các bạn nha. Đầu tiên, ngay sau khi hoàn thành quá trình truyền thừa thần vị, Đường Tam đã liền trở về bờ biển giao chiến với Thiên Nhật Tuyết một trận như đã hứa. Tại đây, cuộc chiến giữa hai vị thần nổ ra và rất nhanh Thiên Nhật Tuyết đã không đánh bại được Đường Tam và liền chạy về thành Gia Lăng Quan. Còn Đường Tam quay lại Hải Thần Đảo, anh ấy cũng liền trợ giúp đồng đội của mình hấp thu hồn hoàn thần ban thứ 9. Và nhờ sự trợ giúp của Đường Tam, một vài thành viên trong nhóm đã thành công thu được hồn hoàn thần ban thứ 9 có niên hạn 10 vạn năm. Cuối cùng là Tiểu Vũ, sau khi hấp thu xong hồn hoàn thần ban, nàng cũng được Tu La Ma Kiếm lựa chọn nhập thể. Nhưng theo đó, từng luồng khí thế lạnh lẽo có màu đỏ như máu cũng liền đi sâu vào trong cơ thể của nàng và dung nhập lại. Tiếp theo, sau khi quá trình kết thúc, mọi người liền cùng Đường Tam trở về thành Gia Lăng Quan chiến với Võ Hồn Đế Quốc một trận. Lúc này, với tốc độ phi nhanh như gió của mình, Đường Tam rất nhanh đã cùng đồng đội trở về thành Gia Lăng Quan. Tại đây một lần nữa, cuộc chiến giữa Đường Tam và Thiên Nhật Tuyết nổ ra, còn ở phía dưới, cường giả cấp bậc phong hào đấu la cùng binh lính giữa hai bên cùng chiến đấu một trận vô cùng quyết liệt. Và cũng trong lúc đó, phong hào đấu la bên phía Vũ Hồn Đế Quốc cũng đã có vài người tử trận. Còn Đường Tam và Thiên Nhật Tuyết, cuộc chiến giữa hai vị thần lúc này đã căng thẳng hơn rất nhiều. Điều này cũng bởi lần gặp lại này, Đường Tam đã không nương tay nữa. Và rốt cuộc, sau một hồi chiến đấu quyết liệt, Thiên Nhật Tuyết đã bại trận. Bởi vậy sau đó, nàng liền bị Đường Tam truy sát. Rất may cho nàng, trong lúc bị truy sát, một vài vị cung phụng của Vũ Hồn Điện đã tự bạo để giúp nàng tránh khỏi công kích của Đường Tam. Không chỉ vậy, sau khi chạy thêm được một đoạn, Bỉ Bỉ Đông đã liền xuất hiện và cứu nàng thoát khỏi sự truy sát của nam nhân kia. Sau đó, khi thương thế hồi phục, Thiên Nhật Tuyết và Bỉ Bỉ Đông đã lại một lần nữa trở lại thành Gia Lăng Quan. Tại đây, cuộc chiến giữa ba vị thần chính thức nổ ra. Lúc này, trước sự liên thủ của Bỉ Bỉ Đông và Thiên Nhật Tuyết, Đường Tam đã ngay lập tức bị thua thiệt. Bởi vậy đến cuối cùng, Đường Tam đã bại trận và bỏ mạng dưới tay Bỉ Bỉ Đông. Không chỉ thế, vì để cứu Đường Tam, Cốt Đấu La và Kiếm Đấu La cũng hy sinh trong trận chiến đó. Lúc này, chứng kiến Đường Tam bỏ mạng, mọi người rất buồn. Ngay lập tức, tất cả liền đứng lên đi tới Gia Lăng Quan sau chiến với Bỉ Bỉ Đông để trả thù. Thế nhưng đúng vào lúc đó, Áo Tư Tả và Triệu Vinh Vinh lại đột nhiên phát hiện ra bản thân mình có được dung hợp kỹ, có thể phục sinh Đường Tam. Bởi vậy, hai người đã liền cảm mọi người lại và cùng họ bắt tay vào quá trình phục sinh Đường Tam. Nhưng theo đó, khi quá trình diễn ra, dưới sự đồng ý của Tu La Thần, hai vị thần là Cửu Thải Thần Nữ và Thực Thần đã đi xuống hạ giới và phục sinh thành công Đường Tam. Bởi vậy, Đường Tam đã sống lại, lúc này anh ấy còn mạnh hơn nữa. Còn Bỉ Bỉ Đông, ở trên tường thành Gia Lăng Quan, nàng vẫn luôn âm thầm theo dõi thần niệm mình lưu lại trên người Đường Tam. Bởi vậy, khi thần niệm biến mất, nàng tưởng Đường Tam đã bỏ mạng. Vì vậy, nàng cũng liền bước vào trạng thái tu luyện để hồi phục. Thời gian qua đi, khi Bỉ Bỉ Đông cùng Thiên Nhật Tuyết định đi tới xóa sổ Thiên Đấu Đế Quốc thì Đường Tam đột nhiên xuất hiện. Sau đó, cuộc chiến giữa ba vị thần lại một lần nữa nổ ra. Trong trận chiến đó, mặc dù Đường Tam đã mạnh lên, thế nhưng như vậy là vẫn chưa đủ. Bởi vậy, sau một đoạn thời gian chiến đấu, Đường Tam lại một lần nữa đứng trước nguy cơ sinh tử. Và cũng đúng vào lúc đó, trong mũi kiếm của Thiên Nhật Tuyết lao tới, Tiểu Vũ đã liền xuất hiện và đỡ lấy một kích này. Thế nhưng cũng vào khoảnh khắc ấy, năng lượng tu la trong cơ thể nàng chợt bạo phát. Sau đó, nàng liên hòa vào làm một cùng với Đường Tam. Và ngay lập tức, Đường Tam liền xuất hiện trong một ảo cảnh đó chính là truyền thừa của Tu La Thần. Cuối cùng, sau khi bước vào truyền thừa thần vị, Đường Tam cũng thành công. Bởi vậy, anh ấy liền có được thần vị Tu La Thần. Sau đó, cầm Tu La Ma Kiếm trong tay, Đường Tam liền trở ra chiến song thần. Cuối cùng, rồi mũi kiếm của Đường Tam, Bỉ Bỉ Đông bỏ mạng, trận chiến kết thúc. Có thể nói, đây sẽ là một siêu phẩm cực kỳ hay và hấp dẫn. Tuy nhiên, với khán giả Việt Nam, muốn xem bản chiếu rạp vẫn là vấn đề khá khó. Điều này cũng bởi, muốn xem tại rạp, chúng ta cần chờ các rạp tại Việt Nam mua bản quyền. Bởi vậy, đây vẫn là vấn đề nan giải. Còn các bạn thì sao? Các bạn có chờ đợi không? Comment ý kiến dưới phần bình luận nha!